Hôm nay công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ đèn hậu sau, phiên bản bộ đèn hậu sau cờ Anh cho dòng xe Mini Cooper, phù hợp với các dòng Mini Cooper phiên bản R55, R56, R57. Bộ đèn hậu được sản xuất theo phong cách Black Union, phong cách cờ Anh. Bộ đèn hậu được công ty phụ tùng ô tô nhập Mỹ được nhập khẩu với chất lượng cao cấp từ hãng V-Land. Đây, chất lượng đèn rất cao cấp. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm phụ tùng nâng cấp cho các dòng xe Mini Cooper với đồng đạc của tiệm phụ tùng của tôi nhập Mỹ, chúng tôi đã được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.